Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình, lại là mình đây. Hãy nhìn vào màn hình, ở đây không phải là một mô hình 3D ngẫu nhiên, ở đây là toàn bộ các tri thức, dự án, bộ nhớ của mình được liên kết chặt chẽ với nhau, và đó chính là bộ não thứ hai của mình, Personal Knowledge. Điểm đặc biệt nhất đây là gì? Là hệ thống tự động build từ con số công và sẽ được tự động bảo trì. Không còn là những buổi tối mà mình còng lưng ra phân loại thẻ thủ công hay là những thư mục lộn xộn nữa. Mỗi khi mình nạp tài liệu mới hay một ghi chép mới hoặc một knowledge mới thì một AI agent đứng sau sẽ tự động đọc này, đối chiếu này, phân tích này và sẽ liên kết lại những với knowledge cũ và sẽ đặt knowledge mới của mình vào đúng vị trí. Kiến trúc này xây dựng dựa trên triết lý LLM Wiki Pattern của Andre Cavati, một cựu giám đốc AI của Tesla, và kết hợp với sức mạnh suy luận của Claude Fablefy. Nó thay đổi hoàn toàn cách chúng ta tích lũy kiến thức. Thay vì lưu trữ ở những folder cũ, hệ thống này sẽ biên dịch thông tin ngay lúc nạp, làm cho mật độ tri thức càng dày thì hệ thống sẽ càng thông minh hơn. Trước khi khám phá về cấu trúc vận hành của hệ thống thì mình sẽ cùng nhìn lại những cái thói quen lưu trữ của chúng ta. Hàng trăm bookmark sẽ không bao giờ được mở lại. Rất nhiều các cái cuộc trò chuyện với AI bị trôi dạt đi, thì đó sẽ không phải là tích lũy tri thức, đó chỉ là lưu trữ thông tin thôi. Còn bây giờ thì mình sẽ cùng tìm hiểu những cái phương pháp tối ưu hơn và thông thái hơn nha. Ok, bước đầu tiên thì mình sẽ tạo mới một cái Vault trong Obsidian. Thì mình cũng đã có một video hướng dẫn về Obsidian chi tiết rồi, thì các bạn có thể vào xem qua nha. Thì đây là màn hình Obsidian của mình. Thì ở đây thì mình bằng tạo mới thì mình sẽ chọn đây, mình sẽ chọn là Manif Vaults. Thì ở đây sẽ có một form list là vault của mình ở đây, thì mình sẽ chọn là create này. Ở đây thì các bạn sẽ tạo giống như là tạo folder thôi. Mình sẽ đặt tên là my second page wiki. Ok, tiếp theo bạn chọn location, mình để ở trong phần document. Mình sẽ chọn là create. Ok, khi mà tạo xong thì sẽ có một tab mới, đó chính là cái project của mình. Ok, đây là My Second Brand. Thì khi mà tạo ra thì mặc định sẽ có một tab là welcome thôi. Ok, tiếp theo là phần clause. Thì ở phần clause này thì mình cũng sẽ có nhiều cách dùng. Bạn có thể dùng là terminal này, bạn có thể dùng desktop app này, hoặc như ở phần này của mình thì mình sẽ sử dụng VS Code. Bởi vì sao? Bởi vì VS Code ở đây thì mình sẽ có thể view ra được cái project của Obsidian. Thì ở đây mình sẽ demo cho các bạn luôn nha. Thì ở đây thì mình sẽ vào VS Code. Ok, thì đây chính là phần VS Code của mình. Thì đây mình sẽ chọn Open này. Thì mình sẽ chọn đúng đến cái phần Obsidian Vaults vừa nãy mình tạo. Đây là My Second Branch Wiki này. Mình sẽ chọn là yes. Ok, thì đây là phần Obsidian của mình, project của mình vừa tạo. Thì ở đây thì mình sẽ có phần welcome.md này, đây là phần default của Obsidian. Thì mình cũng sẽ có một file là .obsidian. Thì đây là các phần config default mà khi mà mình tạo một cái vault trong Obsidian. Thì đây cũng sẽ là những cái phần default thôi. Tiếp theo thì mình sẽ mở clause ở trong Visual Code. Thì các bạn sẽ chọn là terminal này, hoặc là new terminal. Ở đây các bạn có thể dùng phím tắt nha. Thì ở đây thì mình sẽ dùng clause, mình sẽ gọi clause ở đây. Mình sẽ chọn là yes. Ok, thì đây chính là phần clause của mình. Ok, mình đã mở clause ở trong Visual Code rồi. Thì mình sẽ kiểm tra model. Ở đây thì mình đang sử dụng model là Fablefy nha. Thì ở đây có một lưu ý là để các bạn có được clause code ở terminal thì các bạn sẽ phải lên trang web để cài nha. Clause terminal.
Thì đây là hướng dẫn của phần cài đặt Cloud ở terminal. Thì mình sẽ sử dụng cái câu lệnh này nếu ở macOS này. Thì ở đây sẽ có các option là Linux này, macOS và cả Windows nhá. Windows thì các bạn chọn đây và các bạn cài trước cho mình nha. Ở phần này thì mình sẽ giải thích cho bạn là lý do vì sao mình chọn Claude Fablefy nha. Thì ở đây thì Claude Fablefy đang được đánh giá là một AI mạnh nhất ở trên thị trường hiện nay. Thì bạn có thể nhìn vào cái bảng benchmark này thì bạn cũng có thể nhìn thấy. Thì ở đây những cái thông số khá là ấn tượng. Và mình sẽ sử dụng Fablefy để build ra một cái knowledge wiki của mình. Ok, ở phần này thì mình sẽ sử dụng prompt để Claude Fablefy có thể generate ra cho mình nha. Thì đây chính là màn hình Claude Fablefy của mình. Thì đầu tiên thì mình sẽ lên trang GitHub để mình copy lại cái nội dung LM wiki này. Mình sẽ copy hết phần này. Sorry các bạn, mình đang bị copy thiếu. Ok, mình sẽ copy lại. Ở đây thì mình sẽ cho vào một cái text edit này. Đây mình sẽ cho một cái text nốt text ở đây. Ok, mình sẽ copy vào đây nha. Tiếp theo đó chính là đến prompt của mình. Mình sẽ copy prompt mình. Ok, thì đây chính là phần base của LM Wiki này. Tiếp theo thì mình sẽ có prompt của mình. Thì đây chính là phần prompt của mình. Ok, thì mình sẽ copy tất cả lại. Sau đó thì mình sẽ vào Claude để mình paste vào. Ok, thì ở đây thì Claude đã hiện cho mình paste text rồi, 44 lines, thì mình sẽ nhấn enter. Thì khi mà gửi thì Claude sẽ paste ra hết những cái phần prompt của mình full luôn. Thì đây thì Claude bắt đầu tính toán này và start cái phần working directory của mình. Đây, Claude sẽ tự động listing lại cái directory của mình. Claude bắt đầu tính toán thì việc này mình nghĩ sẽ mất khoảng cũng khá lâu, cũng phải 15 đến 20 phút nhé. Thì ở đây thì mình sẽ đợi cho Claude build ra nha. Thì trong quá trình chạy prompt thì Claude sẽ hỏi mình một số câu hỏi thì mình sẽ clear với Claude để cho ra một kết quả tốt nhất nha. Thì đây các bạn có thể nhìn thấy là ở đây Claude có hỏi mình là domain này, sort này, query style này, involvement level này và housekeeping. Thì ở đây thì mình sẽ trả lời những cái câu hỏi này cho Claude nha. Thì ở đây thì mình sẽ trả lời câu hỏi, mình sẽ có cái prompt ở đây. Thì đây là những cái câu hỏi mình sẽ trả lời prompt Claude này. Đầu tiên là domain của mình này sẽ là về AI DevOps, Software Engineer. Phần thứ hai là phần short thì nhiều về web này, PDF này, YouTube, podcast này, transcript này, query style, Amix này. Tiếp theo là phần keep the default này, on source at time. Thì các bạn có thể lên và nhờ Claude trả lời những câu hỏi này, hoặc các bạn có thể bất kỳ dùng như là ChatGPT hoặc Gemini để trả lời cho chuyên nghiệp đúng với sở trường của bạn nha. Ở đây mình sẽ copy này, mình sẽ paste lại ở đây, thì mình sẽ gửi lại cho Claude. Thì ở đây thì sau khi trả lời thì Claude sẽ tiếp tục tính toán về câu trả lời của mình và sẽ keep lại những cái context này để cho ra mình một cái structure folder hợp lý nhất và một file claude.md hợp lý nhất. Ok, thì mình sẽ chờ một khoảng thời gian nữa nha. Thì đây các bạn có nhìn thấy thì phase 1 done. Thì ở đây thì Claude Fablefy đã tạo cho mình xong phase 1 là tạo phần claude.md này, và sẽ muốn mình
chạy phase 2 nếu mình đồng ý. Thì ở đây thì sau khi tạo hết các phase thì mình sẽ review lại tất cả nha. Thì phase 2 này thì Claude có review cho mình là sẽ tạo những cái folder structure này, file index này, file log này. Còn ở đây frame once thì Claude đã tạo cho mình thành công rồi. Thì ở đây mình sẽ tiếp tục tạo phase 2 này. Thì mình sẽ gửi prompt luôn to phase 2. Ok. Thì ở đây thì mình sẽ tiếp tục tạo phase 2 thì các bạn sẽ chờ mình một khoảng thời gian nha. Thì nếu mà các bạn áp dụng prompt của mình thì trong quá trình mình vừa xử lý, mình ngồi chờ ở Graph file thì Graph file đã hỏi mình khá là nhiều câu hỏi. Thì tương tự như vậy thì bạn cũng sẽ trả lời những cái câu hỏi của Graph file theo cái mong muốn của bạn nha. Thì ở đây thì Graph file đã generate ra cho mình những cái folder, những cái file này. Thì các bạn nhìn thấy là folder inbox này, ở folder raw này, trong for này có access này và một file .md. Thì wiki này, trong wiki này, folder wiki sẽ có concept, entity và summary. Thì ngoài ra thì Graph file ra cho mình file clause.md này, file index này và file log này. Thì mình sẽ giải thích từng phần này nha. Thì đầu tiên thì trong cái prompt của mình á, thì cái thư mục inbox này là cái thư mục mà các bạn sẽ để những cái tài liệu của các bạn vào để kết nối tri thức với nhau. Thì ví dụ bạn muốn đọc một cái quyển sách PDF chẳng hạn, thì bạn sẽ nhắm vào cái quyển sách PDF vào inbox này. Thì khi mà nhắm vào đây thì khi mà các bạn sử dụng thì Claude file sẽ đọc dữ liệu từ cái folder inbox này. Nó là nôm na nó sẽ là thư đến đấy. Ở tiếp theo là phần raw này và phần access này. Thì phần raw chính là những cái phần mà sau khi mà Graph 5 lấy thông tin từ inbox và sẽ tổng hợp và sẽ tính toán phân tích và sẽ chứa những cái phân tích ra một cái file tổng hợp của cái phần dữ liệu mà các bạn nhắm vào để vào trong inbox. Thì cái file folder raw này là cái folder bất biến, là cái thông tin bất biến. Thì ở đây sẽ có một cái phần là git keep. Ở đây thì mình đang sử dụng git thì mình có một cái git keep này để mình sẽ không, file này sẽ không bị xóa đi. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy thì trong quá trình vừa rồi thì mình đã sử dụng cái đường link là Blockbase AI coding này. Thì sau đó thì Graph file đã tổng hợp cho mình cái đường link này. Thì mình sẽ mở đường link ra cho bạn nhé. Đây là cái đường link, là một trang web mà mình vừa để cho Graph file có thể đọc được cái trang web này. Thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây nội dung nôm na là sẽ giới thiệu về các mô hình AI. Sẽ có rất nhiều các mô hình AI này. Ok, thì ở đây thì mình sẽ xem như là cái Graph file sẽ nốt là như thế nào nhá. Thì đây là source này, author này, public. Đây là những cái thông tin ở trên trang web này này. Thì Claude file đã tổng hợp và thiết kế ra cho mình một cái file sẽ có tất cả những cái thông tin trên cái trang web đó. Một file khá là đầy đủ luôn. Ok, tiếp theo thì đến thư mục wiki. Thì thư mục wiki này là nơi mà để chứa các cái thông tin. Nó sẽ reference đến cái file raw này của mình này. Thì ở đấy mình sẽ có phần concept này, ở phần entity này và phần summary. Ở phần concept là định nghĩa những cái phần nội dung ở trong phần raw này. Thì các bạn có thể hiểu là phần concept chính là phần định nghĩa những cái object, những cái thực thể. Thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây sẽ có phần agent Harris này, phần AI coding agent này, phần model context này, phần remote này. Tiếp theo là đến phần entity. Entity này
thì các bạn hiểu đơn giản là sẽ định nghĩa ra từng từng cái object đấy. Thì ở đây trang web của mình vừa nãy sẽ giới thiệu về Cloud Code này, thì phần entity sẽ định nghĩa ra phần Cloud Code này. Tiếp theo phần cursor này, phần Gemini này, phần GitHub Copilot này, có nghĩa sẽ định nghĩa ra từng cái thực thể. Tiếp theo phần summary này, phần tổng hợp lại thôi. Ok, tiếp theo là file cloud.md, thì ở đây thì mình sẽ có một cái file mà có thể lưu trữ được những cái memory về tất cả những cái dự án này của mình. Tiếp theo là file index. Phần cuối cùng là phần log này. Log này là để ghi những cái phần thay đổi của mình. Bây giờ thì mình sẽ show cho các bạn xem ở trong Obsidian thì những cái graph view của mình sẽ như thế nào nhé. Đây mình vào Obsidian này. Ở đây là những cái thư mục của mình đã được gen ra với Cloud Fable File này. Các bạn nhìn thấy. Ok. Thì đây là cái phần raw của mình. Đó chính là một cái trang web. Ở đây thì mình sẽ vào graph view. Wow, thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy là Graph File đã tạo ra cho mình một cái graph view liên kết. Thì đầu tiên là phần trung tâm. Phần trung tâm ở đây, mình có thể thấy phần trung tâm là phần nối tất cả các cái node để lại, là phần folder raw của mình này. Đấy, đây là folder raw của mình nhá. Sau đó thì folder raw này sẽ nối những cái phần như là entity này và concept lại với nhau. Đây sẽ có phần, các bạn có nhìn thấy là entity này, concept này. Thì mình sẽ có Google Anti-Gravity này, sẽ nối với Gemini này, Index này, AI Coding Agent này, Remote này. Tiếp theo là phần Model Context Protocol thì sẽ nối với những cái phần như là Open Code này, Clause này, Alias này, GitHub Copilot. Thì ở đây thì Cloud Fable File đã tạo ra cho mình những cái luồng tri thức knowledge luôn cho mình. Ok, từ một trang web rồi Cloud Fable File đã tính toán ra cho mình và đưa ra những cái thông tin tri thức cho mình. Quá là kinh khủng đúng không? Theo thì mình sẽ import thêm một cuốn sách thì để xem Cloud Fable File sẽ sử dụng và xây dựng một cái knowledge cho mình như thế nào nha. Thì bây giờ thì mình sẽ import một cuốn sách vào. Thì đây thì mình sẽ chọn cuốn sách là Mastering AI Agent. Đây thì mình sẽ cho vào thư mục inbox này. Thì ở đây thì mình sẽ import cuốn sách là Mastering. Ở đây thì các bạn nhìn thấy đây là cuốn sách mình sẽ import vào nha. Thì nó sẽ tổng cộng có 93 page. Thì bạn sẽ có thể import nhiều hơn cũng được, không vấn đề gì cả. Ok. Thì ở đây thì mình đã import trong phần inbox rồi. Đây là cuốn sách của mình. Tiếp theo thì mình sẽ có một prompt và mình sẽ chạy vào ở trong Cloud Fable File. Thì nôm na prompt của mình sẽ như thế này. Đây chính là prompt của mình. Thì mình sẽ bảo Cloud đọc cái cuốn sách đó và sẽ summarize này theo những cái chapter và create concept. Ok, mình sẽ paste vào đây và mình chạy. Thì ở đây thì Cloud đang writing. Ở đây thì Cloud có muốn mình đọc cuốn sách không? Mình sẽ yes, mình sẽ enter. Tiếp theo thì Cloud đang đọc phần wiki alias này, là để compare với những cái knowledge đã có sẵn rồi. Thì Cloud Fable File sẽ compare cái cuốn sách này của mình và những cái knowledge đã có sẵn rồi để có thể biết là được merge hay không. Thì đây thì mình sẽ yes.
Song song với đó thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy là khi mà Claude đang tạo ra những cái knowledge cho mình thì các bạn có thể song song các bạn có thể mở graph view của mình, các bạn có thể reference đến và để xem những cái phần mà Claude đang tạo ra cho mình luôn. Ok, thì Claude Fable file đã chạy xong cho mình thì bây giờ mình sẽ kiểm tra những cái file mà Claude Fable file đã tạo mới nha. Thì ở đây thì đây là cái logs mà mình đã chạy xong. Thì ở đây thì các bạn có thể kiểm tra những cái file mà Claude Fable file đã xem bằng công cụ git. Thì ở đây các bạn có thể dùng là git status này. Thì các bạn có thể nhìn thấy những cái file mà Claude Fable file modify này. Ở đây là những cái file mà Claude Fable file đã thêm mới này. Thì Claude Fable file đã thêm mới vào thư mục raw này, thư mục wiki concept này và entity này. Thì đây là tất cả những cái file mà liên quan đến cái phần book của mình. Thì ở đây mình có thể thấy là ví dụ mình sẽ kiểm tra phần AI coding agent này, thì ở đây có tất cả thông tin liên quan đến như Claude Code này, OpenAPI này, Cursor này. Thì ở đây có một cái hay là khi mà mình thêm một cái file, một cái cuốn sách mới á, thì Claude Fable file sẽ tự động tìm kiếm những cái knowledge từ cuốn sách mới và nó sẽ kết hợp luôn với những cái knowledge cũ của mình. Thì ở đây thì mình cũng có thể show lên thêm là ở phần này. Đây là phần Obsidian của mình. Thì ở đây thì mình sẽ vào phần Open Graph View này. Đây là những cái graph view mà mình vừa tạo ra mới. Thì đây là cuốn sách của mình là có Mastering AI Agent này. Thì đây nó sẽ có những cái phần như là React Python này, AI Agent này, log này, AI Agent Coding. Thì cái phần AI Coding Agent này đấy thì nó sẽ nằm luôn cả với những cái knowledge cũ của mình. Thì Cloudflare file có thể tự scan ra và có thể tự merge vào cái phần knowledge cũ của mình. Thì đây là một điều khá là hay. Thì các bạn có thể nhìn thấy những cái tri thức này đang kết hợp lại với nhau. Bây giờ mình sẽ hỏi Claude một câu hỏi để xem Claude có thể tổng hợp những cái kiến thức, những cái knowledge vừa rồi nha. Thì đây thì mình paste câu hỏi vào và mình sẽ hỏi Claude. Ok, mình sẽ bấm enter. Thì ở đây Claude đang phân tích và đánh giá câu hỏi của mình rồi sẽ đưa ra câu trả lời. Đây thì Claude đang đọc những cái file concept này, file entity để tổng hợp. Thì ở đây thì mình thấy là một cái hay là Claude ở đây sẽ chỉ dựa trên những cái dữ liệu mà mình đang có ở trong knowledge của mình, thì nó sẽ không đi ra ngoài internet. Thì đây là một điều khá là hay để các bạn có thể, khi mà các bạn build ra những cái knowledge riêng của mình, thì nếu mà các bạn muốn sử dụng những cái knowledge này của mình thì đây là một cách khá là hay. Đây là câu trả lời của Claude. Thì các bạn có thể nhìn thấy đây là câu trả lời là Gatsgril này, ở Sandbox and Action Constraints Human in the Loop này. Thì ở đây thì Claude đưa ra cho mình những cái phần key ở đâu, thì Claude sẽ show mình những cái phần mà ở trong những cái knowledge của mình này, Claude sẽ nốt luôn ra và mình có thể tìm vào trong cái knowledge của mình. Nữa là nếu mà khi mà những cái knowledge của bạn phình to ra mà các bạn muốn bảo trì này, muốn tìm những cái link hỏng này và muốn coi như là Claude có thể dọn dẹp cái knowledge của mình, thì ở đây thì các bạn có thể bấm là links. Mình bấm thì Claude sẽ tự động là đang quét những cái knowledge của mình để tự động tìm những cái phần những cái link nào bị trùng này và sẽ hỏi mình là mình có muốn thực hiện xóa hay không. Đây là những cái phần bảo trì mà khá là hữu dụng.
Trong một khoảng thời gian chạy xong thì Claude đưa ra cho mình một cái full report này. Thì ở đây Claude sẽ tổng hợp tất cả cho mình những cái phần mà mình có thể sửa đổi này, xóa này, hoặc có thể bảo trì update này. Thì đây là một cái skill khá là hay mà các bạn có thể áp dụng vào thực tế luôn. Phần cuối cùng thì mình muốn show cho các bạn xem là phần log. Thì ở đây các bạn có thể bấm vào log.md này. Thì các bạn có thể nhìn thấy đây là tất cả các log mà mình đã thực hiện trên knowledge của mình, từ phần lean này, từ phần ingest này, và đầu tiên là phần tạo schema. Thì hệ thống mình sẽ lưu lại hết. Từ đây sẽ đảm bảo cho các bạn là không bị mất file này và lưu những cái activity của mình. Sự kết hợp giữa Claude Fable File và LLM Wiki đã mở ra một kỷ nguyên mới về quản lý tri thức, nơi mà những AI agent sẽ tập trung vào bảo trì, còn bạn sẽ tập trung hoàn toàn vào việc sáng tạo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên nhấn like, share, subscribe, và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để một comment phía bên dưới thì mình sẽ giải đáp nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.